Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Anh trai tôi là một người đàn ông hoang tưởng và bệnh hoạn. Mỗi đêm chỉ có ông tôi mới có thể ngủ được. Ngày nào cũng nhốt tôi trong phòng, không cho tôi ra ngoài. Lúc đầu tôi nghĩ hắn chỉ là một kẻ chiếm hữu bệnh hoạn. Nhưng mỗi sáng thức dậy, trên cổ sẽ có một số vết bầm tím không thể giải thích được. Lúc này tôi mới phát hiện ra tình yêu hoang tưởng của anh trai tôi dành cho tôi đã vượt qua người thân rồi. Và dưới sự ưu tiên này, còn ẩn giấu một bí mật không ai biết. Tôi xuyên đến một thế giới trò chơi quỷ dị. Chỉ có thành công sống qua 7 ngày mới có thể trở lại thực tế. Và tôi đã chơi trong trò chơi là vai trò của em gái. Bối cảnh câu chuyện là tôi và anh trai đều là bị cha mẹ từ cô nhi viện nhận làm con nuôi. Gia đình 4 người sống rất vui vẻ. Nhưng bỗng nhiên có một ngày, bố và mẹ đã biến mất. Mà hành xáo của anh trai cũng trở nên càng ngày càng quái dị. Manh mối duy nhất được đưa ra trong trò chơi là anh trai tôi rất yêu tôi, muốn tôi nhất định phải nghe lời anh trai, đừng chống lại bất kỳ ý muốn nào của anh ấy. Tôi nhìn vào dòng chữ xuất hiện trên màn hình ngơ ngác. Đây là trò chơi gì vậy? Còn phải bị anh trai ép buộc nữa. Nhưng bây giờ cũng không có cách nào. Chỉ có thể làm quen với điều này trước, sau đó tôi sẽ sống ở nơi này 7 ngày. Tuy nhiên, ngay khi tôi mở cửa và chuẩn bị đi ra ngoài, trước mắt lại đột nhiên xuất hiện một bóng người. Tôi sợ đến nỗi đồng tử co lại, lùi lại vài bước. Một giọng nói nhẹ nhàng và dễ chịu vang lên bên tai tôi. Lạc Lạc, em tỉnh rồi. Tôi tỉnh táo lại. Lúc này mới nhìn rõ khuôn mặt của thân ảnh đó. Đó là một khuôn mặt rất đẹp trai, ngoại trừ làn da trắng đáng sợ, trông có chút quái lạ, có thể gọi là hoàn hảo. Có vẻ như anh ấy là anh trai của tôi trong trò chơi. Tôi cố gắng kìm nén sự hoảng loạn bên trong, nhẹ nhàng gọi một tiếng, anh trai. Sao anh lại đứng ngoài? Môi của anh trai cong lên, giơ tay lên sờ đầu tôi. Bởi vì anh vừa làm xong bữa sáng. Đây không phải là vì gọi con sâu lười biếng là em. Dậy ăn cơm sao? Khoảnh khắc tay anh ấy chạm vào tôi, cảm giác lạnh lẽo tràn lan ra toàn thân. Tay anh trai quá lạnh, lạnh hơn cả băng. Nhiệt độ cơ thể này không phải là con người nên có. Chẳng nhẽ người được gọi là anh trai này không phải là người. Nhưng tôi phải nói rằng tài nấu ăn của anh ấy là khá tốt. Bánh báo nhỏ và cháo gà vụn, tất cả đều khiến tôi hài lòng. Khi nhìn lại hắn, tôi cũng không tự chủ được mà dịu dàng nhìn. Một người đàn ông hiền lành, cho dù không phải người cũng không phải là không thể chấp nhận. Anh trai sau khi ăn xong bữa sáng và chuẩn bị đi làm, trước khi ra ngoài, anh ấy bảo tôi phải ngoan ngoãn ở nhà, không thể ra ngoài. Tôi ngoan ngoãn gật đầu với anh ta. Nhưng ngay khi tôi nhìn thấy anh ấy sắp bước ra khỏi cửa, anh trai tôi đột nhiên quay lại nhìn tôi. Lạc Lạc, em có phải quên gì không? Câu hỏi bất ngờ này đã làm tôi bối rối. Quên gì cơ? Ngay khi tôi ngây ngốc, một cái chạm lạnh lẽo và nhẹ nhàng xuất hiện trên môi tôi. Anh trai thế mà hôn tôi. Chưa đợi tôi phản ứng lại, người anh quay người ra khỏi cửa, nhìn bóng lưng anh trai. Tôi mới tỉnh táo lại, rồi giơ tay sờ môi mình. Một cảm giác dựng tóc gáy ngay lập tức lướt qua toàn bộ cơ thể tôi. Anh trai yêu bạn nhất. Chẳng lẽ tình yêu này là tình yêu của tình yêu? Không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Hãy làm quen với môi trường trước. Ngôi nhà này là một biệt thự khá sang trọng. Trong phòng khách của biệt thự có một tấm bức ảnh gia đình khổng lồ. Nhưng ngay khi tôi nhìn thấy, khi chuẩn bị nhìn đi chỗ khác, khi đang liếc mắt anh trai trong ảnh, mắt của anh ấy chuyển động. Nhận thấy có gì đó không ổn, tôi đột nhiên nhìn về phía ảnh gia đình một lần nữa. Nhưng lúc này lại trở lại hình dạng bình thường. Ngôi nhà này thật sự ở đâu cũng lộ ra điều kỳ lạ. Tôi đã lừa dối chính mình, không quan tâm, đi đến phòng làm việc trên tầng 2. Trên bàn có một số tài liệu lộn xộn. Tôi tình cờ xem qua một chút, tất cả đều là manh mối vô dụng. Lúc này tôi đột nhiên nhận thấy một ngăn kéo khóa dưới bàn làm việc. Rõ ràng là có manh mối cho trò chơi. Vì vậy, tôi liền tìm công cụ, đập vỡ ngăn kéo. Bên trong có một đống giấy tờ dày. Tất cả đều là thỏa thuận nhận con nuôi. Nhưng nhìn kỹ, khiến lông mày tôi càng nhăn càng sâu. Ở đây ngoại trừ tôi và anh trai, ít nhất còn hơn 20 tấm nữa. Và sinh nhật của hơn 20 đứa trẻ này đều là cùng một ngày. Ngày 28 tháng 11. Đây có phải là một ngày đặc biệt không? Vợ chồng này đã nhận nuôi nhiều con như vậy, nhưng tại sao trong nhà chỉ có tôi và anh trai? Nhưng đứa trẻ mồ côi đã đi đâu? Hiện tại manh mối có hạn. Tôi cũng lười suy nghĩ nhiều quá nên tiếp tục đi dạo trong biệt thự. Lúc này, tôi tìm thấy một tầng hầm khác trong nhà bếp. Điều kỳ lạ về lối vào là tầng hầm hình như bị khóa từ bên trong. Ngay khi tôi chuẩn bị tìm một công cụ tiện dụng,
để cưỡng ép phá cửa phòng. Rồi đột nhiên tôi nghe thấy tiếng cửa tầng hầm. Có tiếng động lạ. Như thể có ai đó đang cào móng tay qua cửa. Tiếng động đó làm cho da đầu tôi tê dại. Lý trí nói cho tôi biết không được mở cửa tầng hầm. Sau khi rời khỏi tầng hầm, tôi quyết định đến phòng anh trai xem một chút. Vì trò chơi xoay quanh anh trai, chắc chắn sẽ có nhiều manh mối hơn trong phòng của anh ta. Khi tôi mở cửa phòng anh trai tôi trực tiếp bị cảnh tượng trước mắt làm cho kinh ngạc. Chỉ thấy trên tường phòng anh trai rất nhiều, tất cả đều là ảnh của tôi. Những bức ảnh đó ghi lại nụ cười của tôi. Thậm chí ngay cả ngủ cháy nước dãi cũng có. Điều này khiến tôi không thể không thốt ra những lời thô lỗ. Mẹ kiếp, không ngờ anh trai này vẫn là một kẻ cùng chụp lén. Điều này khiến tôi muốn tìm manh mối. Lập tức biến mất, âm thầm ra khỏi phòng tên biến thái chết tiệt. Trở lại phòng khách, tôi bật tivi lên. Mặc dù không thể rời khỏi biệt thự, nhưng ít nhất cũng phải hiểu một chút về thế giới bên ngoài biệt thự. Sẽ có giới hạn nào đó. Lúc này trên tivi đang phát một tin tức hình sự, nói là vớt được một cái xác nam trong hồ công viên. Tuy nhiên, khi tầm nhìn của tôi sau khi rơi vào xác nam trong ảnh, đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Bởi vì tôi nhìn thấy thi thể nam giới trên tivi thế mà cử động. Nam thi thể kia đứng dậy chậm rãi đi về phía camera. Nhưng điều kỳ lạ là cảnh sát và phóng viên xung quanh nhưng không phát hiện thấy gì bất thường. Rất nhanh nam thi liền đi đến phía trước camera. Như thể giây tiếp theo nó sẽ trôi ra khỏi tivi. Nhưng đột nhiên hình ảnh trên tivi biến thành màn hình nhiễu sóng. Tôi đợi một lúc rồi, hình ảnh cũng không được khôi phục. Tôi đành phải tắt T6 đi. Ôm gối ôm ngủ say. Khi tỉnh lại, anh trai tôi đã đi làm về rồi. Tôi ngoan ngoãn chạy đến trước mặt anh trai. Anh trai, anh đã trở lại. Nụ cười của anh ấy có một góc độ đẹp mắt. Liền ôm tôi vào lòng. Lạc Lạc ở nhà có ngoan không? Có nhớ anh trai không? Lúc này đầu mũi tôi nhăn lại. Trên người anh trai có mùi rượu nhẹ. Ngoài ra còn có một số mùi máu tanh không thể ngửi thấy rõ. Công việc của tên biến thái này chắc không phải là giết người vứt xác đâu nhỉ. Nghĩ đến đây, tôi nói dối lòng một câu mù quáng. Nhớ, em ở nhà rất nhớ anh trai. Nhưng đột nhiên môi tôi lại cảm thấy lạnh. Anh trai lại hôn lên môi tôi, sau đó giơ tay sờ đầu tôi. Lạc Lạc ngoan lắm. Anh trai đi chuẩn bị bữa tối cho em. Điều này khiến tôi không nói nên lời. Đây là lần thứ 2 tên biến thái này hôn tôi. Rất nhanh một bữa đơn giản 3 món mặn 1 món canh đưa lên bàn. Lúc ăn cơm, anh trai trực tiếp nhặt một miếng thịt lên rồi được đưa đến trước mặt tôi. Lạc Lạc, anh trai đút em ăn. Hắn lộ ra một nụ cười ôn hòa. Còn tôi thì ăn cũng không phải, không ăn cũng không phải. Cuối cùng chỉ có thể bất đắc dĩ mở miệng ăn miếng thịt đó. Ăn xong hình như làm cho hắn thấy vui vẻ. Sau khi tôi nuốt nó, anh ta lại tiếp tục đút tôi ăn. Tôi đã ăn cả bữa tối mà không biết mùi vị gì. Cũng may sau bữa tối, anh trai biến thái không tiếp tục làm phiền tôi nữa. Sau khi tắm rửa đơn giản, tôi nằm trên giường. Nhưng vừa mới chuẩn bị đi ngủ, trong bóng tối tôi luôn cảm thấy phòng này có rất nhiều đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi. Điều này làm tôi khó chịu. Yên lặng nguyền rủa hệ thống trong lòng. Phải đó, khi xuyên qua đây tôi có hệ thống. Nhưng hệ thống chó này bị quá tải năng lượng. Đang ngủ, tôi đã mắng nó trong lòng hơn nửa tiếng đồng hồ. Cuối cùng dần dần ngủ thiếp đi. Nhưng tôi vừa mới ngủ, ở cửa lại truyền đến tiếng mở cửa kéo kẹt. Một thân hình mảnh mai từ từ bước vào. Đôi mắt đỏ của anh trai trong bóng tối phát ra ánh sáng đỏ kỳ lạ, cứ nhìn thẳng vào tôi đang ngủ. Hắn cúi xuống và đưa tay chạm vào mặt tôi. Cảm giác lạnh lẽo khiến tôi run rẩy trong giấc ngủ. Và giây tiếp theo, môi của tôi ngay lập tức lại truyền đến cái lạnh quen thuộc đó. Điều này khiến tôi thức dậy từ giấc ngủ. Mở mắt ngay lập tức, đó là khuôn mặt bệnh hoạn và xinh đẹp. Lạc Lạc, em tỉnh rồi. Anh trai bị phát hiện không hề bối rối, thậm chí nhìn tôi với vẻ mặt dịu dàng. Ánh mắt kia nhìn tôi khiến da đầu tôi tê dại. Giả vờ bình tĩnh hỏi, anh trai, sao lại ở trong phòng tôi? Nhưng câu trả lời của tên biến thái này nhưng lại làm tôi ngạc nhiên. Biệt thự này quá lớn. Anh trai ngủ một mình hơi sợ. Muốn ngủ cùng Lạc Lạc được không? Mặc dù là hỏi, nhưng giọng nói đó lại không cho phép từ chối. Miệng tôi mím lại. Tôi muốn hét lên rằng anh ta là một kẻ biến thái chết tiệt, nhưng để cứu mạng mình, cuối cùng vẫn thỏa hiệp. Được ạ. Nhưng anh trai phải đồng ý một yêu cầu của Lạc Lạc. Đó là anh không thể chạm vào em. Thằng biến thái này giống như một cái tủ lạnh di động. Tôi không muốn bị anh ta đóng băng đến chết. Anh trai cười gật đầu. Nhìn nụ cười của hắn rõ ràng có chút không tốt. Tôi di chuyển vào trong, cho hắn một nửa chỗ nằm. Nhưng sau khi anh trai nằm xuống, khi tôi mất cảnh giác hôn lên trán tôi. Lạc Lạc, chúc ngủ ngon. Tôi tức giận, má dần phồng lên, không nhịn được phàn nàn.
Anh trai, anh có thể đừng tùy tiện hôn em nữa được không? Nhưng câu trả lời của anh ta là không thể nghi ngờ, không được. Giọng điệu bá đạo đó khiến tôi không thể chịu đựng được nữa. Cuối cùng chỉ có thể bất đắc dĩ lại chìm vào giấc ngủ. Nhưng lần này tôi lại có một giấc mơ kỳ lạ. Nội dung trong mơ có chút khó nói. Mà anh trai biến thái chiếm toàn bộ giấc mơ của tôi. Thức dậy vào ngày hôm sau, anh trai không biết khi nào đã rời đi rồi. Tôi chỉ cảm thấy yếu ớt. Không phải vì tên tủ lạnh đó đâu nhỉ, khiến tôi bị cảm lạnh rồi chứ. Tôi kéo thân thể nặng nề vào nhà vệ sinh. Nhưng khi tôi nhìn mình trong gương, tôi đã rất ngạc nhiên bởi hình ảnh phản chiếu trong gương. Chỉ thấy trên cổ tôi có rất nhiều vết bầm tím không thể giải thích được. Có nhiều muỗi ở đây vào ban đêm sao? Hút tôi thành hình dạng gì rồi? Tôi bĩu môi, lại phát hiện miệng mình cũng có chút khó hiểu, đỏ và sưng lên. Sau khi rửa mặt, tôi xuống phòng khách. Lúc này anh trai đã chuẩn bị xong bữa sáng rồi. Chào buổi sáng. Đến đây ăn sáng đi. Khoảnh khắc nhìn thấy anh trai, mặt tôi đỏ bừng. Không thể không nhớ lại giấc mơ đêm qua. Mà anh trai nhìn cổ tôi đầy suy nghĩ. Tối qua ngủ ngon không? Tôi lúng túng gật đầu. Ngủ ngon. Có nhiều muỗi vào ban đêm. Cổ em bị hút rất nhiều. Sau đó tôi lại tò mò nhìn chằm chằm vào làn da nhợt nhạt của anh ta. Lạ thật, sao muỗi không cắn anh trai? Anh trai chỉ là tùy ý cười. Xem ra ngay cả muỗi cũng thích Lạc Lạc hơn. Cảm ơn, tôi chỉ có thể bất đắc dĩ nhìn tên biến thái này. Giả vờ ở đây. Quên đi, coi như thật sự là bị muỗi đốt đi. Sau bữa sáng, anh trai như thường lệ hôn tôi một cái trước khi đi làm. Mà tôi, lúc đầu còn phản kháng, biến thành từ từ chấp nhận. Lạc Lạc phải ngoan ngoãn ở nhà, đừng ra ngoài. Anh trai tôi lặp lại câu nói này như hôm qua. Sau khi anh trai đi, tôi không làm gì cả, lại bật tivi lên. Nhưng tivi vẫn bị nhiễu. Ngay khi tôi chuẩn bị tắt tivi, đột nhiên từ hướng tầng hầm có tiếng gõ cửa. Tôi tò mò đi qua, và những gì bên trong giống như nghe thấy tiếng bước chân của tôi. Tiếng gõ cửa càng ngày càng dồn dập, càng ngày càng lớn. Tôi đứng trước cửa lớn tiếng gọi vào bên trong. Ai ở trong? Tiếng gõ cửa đột ngột dừng lại. Trong một căn phòng trống, lập tức rơi vào yên tĩnh kỳ lạ. Nhưng không lâu, một giọng nói khàn khàn và hơi khó nghe qua cửa chậm rãi vang lên. Lạc Lạc. Có phải là Lạc Lạc không? Mẹ là mẹ đây. Nhanh lên, thả chúng tôi ra. Tôi khịt mũi lạnh lùng. Bà là mẹ tôi còn là cha bà đấy. Mở miệng thì gọi bừa người thân. Bà nghĩ tôi sẽ bị lừa sao? Và lúc này, sau đó lại truyền đến giọng của một người đàn ông. Lạc Lạc, bố là bố đây. Cứu chúng tôi. Xin lỗi, tôi đã là trẻ mồ côi từ khi còn nhỏ, không có cha mẹ. Sau khi nghe câu trả lời của tôi, tầng hầm rơi vào một khoảng lặng ngắn ngủi. Không lâu sau, giọng nói của người phụ nữ đó đang vang lên. Có khả năng con là đứa trẻ mồ côi mà chúng tôi nhận nuôi. Lúc này tôi mới chợt nhận ra, vô cùng ngạc nhiên che miệng nhỏ. Hóa ra là bố mẹ nuôi thân mến của tôi. Các người cũng không nói sớm hơn. Mẹ sau cánh cửa cũng lời nói nhảm với tôi, sợ hãi kêu tôi thả họ ra. Anh trai con điên rồi. Hắn nhốt chúng tôi trong tầng hầm. Hắn là một tên điên. Tôi rất đồng ý với lời của mẹ. Cái đầu của anh trai biến thái đó của thật không bình thường lắm. Nhưng ai biết được đằng sau cánh cửa họ bình thường hay không. Vì vậy tôi giả vờ sợ hãi. Con không dám. Con sợ anh trai tôi sẽ trừng phạt con. Nghe tôi nói lời này, giọng điệu của mẹ nuôi ngày càng mất kiên nhẫn. Lạc Lạc, anh trai con rất có thể không còn là anh trai của con nữa. Nếu con không thả chúng tôi ra, vậy nạn nhân tiếp theo có thể là con. Manh mối bất ngờ làm tôi vui lên. Vội vàng hỏi mẹ nuôi, đây ý là gì? Thật ra anh trai con đã chết rồi. Tên đó là một con quái vật. Một con quái vật mặc da người của anh trai con. Khi tôi định hỏi tiếp, phía sau lại đột nhiên truyền đến giọng nói nghi hoặc của anh trai. Lạc Lạc, em nói chuyện với ai vậy? Thân thể của tôi run lên mãnh liệt, chỉ cảm thấy như bị bắt tội, lông tóc dựng hết cả lên. Thằng biến thái này sao lại đột nhiên quay lại? Lúc này tầng hầm đã không còn tiếng động gì nữa. Có vẻ như cha mẹ nuôi bị giam cầm cũng rất sợ hãi. Anh trai, tôi từ từ quay lại. Một nụ cười cứng ngắc nở cong lên. Anh ơi, sao anh về rồi? Ánh mắt u ám của anh trai nhìn lướt qua cửa tầng hầm, sau đó khóe miệng lộ ra một nụ cười quỷ dị. Quên lấy một thứ, cho nên đã trở lại. Vậy anh trai nhanh đi lấy đi, đừng trì hoãn công việc.
Lạc Lạc, em không có gì muốn hỏi anh sao? Anh trai mất cảnh giác hỏi một câu như vậy. Tôi nhìn anh ta một cách trống rỗng, khuôn mặt không hiểu hỏi. Hỏi cái gì? Em không có câu hỏi gì mà. Độ cong khóe miệng của anh trai ngày càng sâu, đôi mắt sâu thẳm nhìn chằm chằm vào tôi. Lạc Lạc, thực ra bố mẹ không mất tích, mà là bị anh nhốt trong tầng hầm. Em không muốn hỏi tôi tại sao? Tôi bật ra một nụ cười còn xấu hơn cả khóc. Nếu anh trai quyết định làm điều này, vậy thì nhất định phải có lý do của anh trai. Bất kể anh trai làm gì, em đều ủng hộ anh trai. Nghe tôi nói lời này, anh trai cúi xuống hôn lên trán tôi. Lạc Lạc ngoan quá. Em chỉ cần nhớ, bất kể anh trai làm gì cũng là để bảo vệ em. Bố mẹ muốn hại em, bên ngoài cũng toàn là người xấu. Chỉ có anh trai mới yêu em nhất. Em phải luôn ở bên cạnh anh trai, không thể rời khỏi anh trai. Trong giọng nói dịu dàng của hắn lộ ra một chút hoang tưởng, làm tôi không khỏi co người lại. Được rồi anh trai, em sẽ không đi. Sau khi nhận được câu trả lời khẳng định của tôi, anh trai gật đầu hài lòng. Sau đó về phòng lấy một món đồ rồi rời đi. Tôi không biết anh ta lấy cái gì, nhưng tôi có thể ngửi thấy mùi máu rất nồng. Mặc dù anh trai đã rời đi rồi, nhưng trong tầng hầm vẫn rất yên tĩnh. Tôi thì thầm rằng anh trai đã đi rồi. Bố mẹ tiếp tục nói chuyện nhé. Nhưng họ không trả lời tôi. Không nản lòng, tôi quay lại phòng khách. Lúc này trong tivi vẫn là toàn màn hình rẹt rẹt. Sau đó, khi tôi muốn tắt tivi và ngủ một giấc, hình ảnh đột nhiên trở lại bình thường. Và nội dung phát vẫn là tin tức giống hệt ngày hôm qua. Cái xác đàn ông đó vẫn chậm rãi đến trước ống kính. Không biết đó có phải là ảo giác của tôi không? Lần này, tôi lại mơ hồ ngửi thấy một mùi xác chết thối rữa. Điều này làm tôi cảm thấy rất lạ. Sao tivi ở đây cao cấp vậy? Ngay cả mùi vị cũng có thể truyền đến. Nhưng giây tiếp theo đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Cái tên, thi thể nam chậm rãi đưa tay ra khỏi màn hình. Anh ta trèo ra ngoài. Trên người đàn ông liên tục chảy ra chất nhầy kinh tởm, để lại vết máu trên sàn nhà. Nhưng lúc này, trong mắt tôi lại hiện lên một tia thất vọng. Sàn nhà bị bẩn. Lát nữa anh trai về, chắc chắn sẽ tức giận phải không? Khi tôi nghĩ về nó, xác nam kia đã chậm rãi đến bên cạnh tôi rồi. Ngay khi tay anh ta sắp chạm vào cơ thể tôi đột nhiên nhét một cây lau nhà vào tay anh ta. Chỗ này là do anh làm bẩn, vì vậy anh phải chịu trách nhiệm dọn dẹp nơi này. Xác nam kia bị thao tác của tôi làm cho sửng sốt, nhưng ngay sau đó anh ấy đã phản ứng, trực tiếp ném cây lau nhà xuống đất, rồi lại tiến về phía tôi. Trong khi đó, cửa tầng hầm lại đột nhiên vang lên. Thả chúng tôi ra! Thả chúng tôi ra! Tiếng hét khiến cơ thể người đàn ông di chuyển, hình như là từ tầng hầm. Giọng nói của cha mẹ nuôi khiến hắn bị nhạy cảm. Nhưng giây tiếp theo, hắn lại một lần nữa lao về phía tôi. Cơ thể tôi tránh được đòn tấn công của hắn. Nhìn rất đột ngột, đây cũng không có năng lực đặc biệt. Nhưng khi tôi nghĩ vậy, một đám khí màu đen đột nhiên xuất hiện từ người đàn ông. Khí màu đen ngừng tụ thành một bàn tay đen khổng lồ nắm lấy cơ thể tôi. Ngay lập tức một cảm giác lạnh thấu xương xâm chiếm cơ thể tôi. Bàn tay đen kia không ngừng hội tụ, như thể muốn đen xương của tôi, nghiền nát hết một nửa. Nhưng khi bàn tay đen sắp chạm vào linh hồn tôi, rồi đột nhiên rút lại như bị điện giật. Sao không tiếp tục? Tôi nghiêng đầu nhìn bàn tay đen, khóe miệng hơi lộ ra một nụ cười quỷ dị. Khi tôi vừa nói xong, cái tay màu đen kia liền đột nhiên tan biến mất không dấu vết. Và việc đập cửa tầng hầm cũng đột ngột kết thúc. Lúc này trong phòng khách chỉ còn lại tôi và Nam Thi. Tôi từng bước hướng Nam Thi thể tới gần. Cậu, dọn dẹp sàn nhà cho tôi. Nếu không... Tôi chưa nói hết câu, chỉ là khóe miệng lộ ra một nụ cười lạnh lùng. Gã chết đó nhìn thấy tôi như nhìn thấy ma vậy. Lấy cây lau nhà ngay lau sạch sàn nhà, sau đó lại chui trở lại tivi. Nhưng khi anh ta hoàn toàn biến mất trong tivi, màn hình tivi sáng lên, phát ra tiếng rẹt rẹt phức tạp. Nhưng giây tiếp theo, nhìn vào màn hình tivi, đồng tử của tôi hơi co lại. Chỉ thấy trong tivi từ từ xuất hiện một đầu người chảy máu từ mắt, mũi và người đàn ông đó có khuôn mặt giống anh trai mình. Khuôn miệng khép khép mở mở, không liên tục nói một câu, chạy đi. Sau đó hình ảnh tivi biến thành màu đen, trong phòng khách lập tức yên tĩnh lại. Đột nhiên sàn nhà tầng 2 có tiếng vật nặng nảy trên mặt đất. Âm thanh đó đến từ phòng ngủ của tôi. Hình như là đồ trong phòng ngủ. Cuối cùng cũng không chịu nổi nữa, tôi đứng dậy,
từng bước đi về phía phòng ngủ trên tầng 2. Nhưng khi tôi đến gần phòng ngủ hơn, âm thanh đó cũng ngày càng lớn hơn. Nhưng khi tôi đẩy cửa phòng vào phòng ngủ, âm thanh bên trong đột nhiên dừng lại. Và ở chính giữa phòng, nhưng có một con gấu búp bê. Tôi nhìn con gấu búp bê, thật kỳ lạ. Sao con gấu này lại xuất hiện ở đây? Tôi cúi xuống nhặt nó lên. Con gấu búp bê này nặng, trên người còn phát ra một mùi hôi thối nhạt. Hơn nữa không biết có phải là ảo giác của tôi không? Tôi luôn cảm thấy ánh mắt của nó giống như có chuyển động một chút. Nhưng vì mày đang cố gắng thu hút sự chú ý của tao, tao quyết định phải tháo mày ra. Nói rồi, tôi lấy kéo ra, đâm vào đầu nó. Khoảnh khắc đầu gấu tách ra, một cái đầu người xuất hiện bên trong. Khoảnh khắc nhìn thấy đầu người, hơi thở của tôi đột nhiên dừng lại. Cái này là đầu của anh trai. Và tại thời điểm này, cửa phòng phía sau bị đẩy ra. Đôi mắt đỏ ngầu của anh trai ở giữa khe cửa. Ôi, bị phát hiện rồi. Trong khi đó, anh trai trong búp bê cũng đột nhiên nói chuyện, trốn thoát. Ra khỏi biệt thự đi. Tôi chỉ cảm thấy da đầu tê dại. Không chút do dự vứt bỏ búp bê. Lúc này, anh trai biến thái đã đi vào. Tôi giả vờ sợ hãi, lao vào vòng tay của anh trai. Anh ơi, cuối cùng anh cũng về rồi. Em thấy một cái đầu trong phòng. Đáng sợ quá. Nhưng ngón tay thon dài của anh trai tôi nhấc cầm tôi lên. Khi nhìn tôi, đôi mắt đỏ của hắn chứa đầy những lời đe dọa kỳ lạ. Nhìn tôi, giống như nhìn một con vật yếu đuối rơi vào bẫy vậy. Một con mồi nhỏ. Lạc Lạc, em là đang sợ anh trai sao? Tôi lắc đầu. Em không sợ anh trai. Chỉ là trong phòng, đột nhiên xuất hiện đầu người giống hệt anh trai. Em cứ tưởng có chuyện gì đó xảy ra với anh trai. Bây giờ thấy anh trai không sao thì em yên tâm rồi. Nghe tôi nói như này, ánh mắt lạnh lùng của anh trai tôi cứ nhìn chằm chằm vào tôi để xua tan sự nghi ngờ của hắn. Tôi đột nhiên nhón chân lên, chủ động hôn lên môi anh ấy. Khoảnh khắc hôn lên, bốn phía khí tức lạnh lẽo trở nên ấm lên. Miệng anh trai gợi lên một nụ cười, mắt cũng trở nên dịu dàng. Lạc Lạc, sau này không cần biết chuyện gì xảy ra. Không thể rời xa anh trai. Nếu không, mới nói được một nửa. Mắt anh ấy nhìn xuống hai chân tôi. Điều này khiến tôi cảm thấy hai chân của mình đau đớn. Tên biến thái chết tiệt này chắc không phải là muốn đánh gãy chân tôi chứ. Đúng như tôi đoán, câu tiếp theo của anh trai là nếu không. Anh trai liền chặt đứt hai chân của Lạc Lạc, để em ở lại biệt thự này với anh trai mãi mãi. Tôi đã kìm nén nỗi sợ hãi bên trong, bình tĩnh thể hiện anh trai. Lạc Lạc sẽ không rời xa anh. Nghe tôi nói lời này, anh trai tôi buông cầm tôi ra, đưa ánh mắt nhìn về phía đầu người trên mặt đất. Giây tiếp theo, hắn trực tiếp một cước đạp nát đầu người. Phòng này bẩn rồi, chúng ta đổi phòng khác đi. Tôi không dám từ chối, chỉ có thể đi theo anh trai ra ngoài phòng. Nhưng ngay khi tôi sắp bước ra khỏi cửa, ánh mắt vô tình nhìn những con búp bê khác trong góc. Chỉ nhìn thấy trong ánh mắt của những con búp bê tất cả đều đầy vẻ sợ hãi. Họ đều có vẻ sợ anh trai. Chẳng lẽ trong đầu của những con búp bê này tất cả đều nhét một cái đầu người sao? Có phải là những đứa trẻ mồ côi được nhận nuôi không? Trong trò chơi, câu đố ngày càng nhiều. Trong lúc suy nghĩ, tôi theo anh trai đến một căn phòng trên tầng 3. Không biết tại sao, bước vào căn phòng này cho tôi một cảm giác rất khó chịu. Nhưng anh trai lại biểu hiện vô cùng hưng phấn. Lạc Lạc, phòng này được anh trai đã chuẩn bị cẩn thận cho em đấy. Khi hắn ta vừa nói xong, mắt cá chân của tôi cảm thấy lạnh lẽo. Một chuỗi xích màu đen bóp lấy cổ chân tôi. Thằng biến thái chết tiệt này, hắn thế mà giam cầm tôi rồi. Anh trai tôi là một người đàn ông hoang tưởng và bệnh hoạn. Mỗi đêm chỉ có ông tôi mới có thể ngủ được. Ngày nào cũng nhốt tôi trong phòng, không cho tôi ra ngoài. Lúc đầu tôi nghĩ hắn chỉ là một kẻ chiếm hữu bệnh hoạn. Nhưng mỗi sáng thức dậy, trên cổ sẽ có một số vết bầm tím không thể giải thích được. Sau này tôi mới bất giác phát hiện, tình yêu hoang tưởng của anh trai tôi dành cho tôi đã vượt qua người thân rồi. Và dưới sự ưu tiên này, còn ẩn giấu một bí mật không ai biết. Anh trai nhốt tôi trong phòng bằng xiềng xích, còn dùng vẻ mặt hưng phấn hỏi tôi, Lạc Lạc, anh trai chuẩn bị phòng này cho em thích không? Khuôn mặt nhợt nhạt của anh ấy phấn khích, có một chút màu đỏ nhạt. Tôi muốn hét lên rằng tôi thích ông nội nhà anh, nhưng lời nói đến miệng lại cố gắng dừng lại. Cảm ơn anh, em rất thích. Đối với câu trả lời của tôi, anh trai rất hài lòng. Anh ấy hôn lên trán tôi. Lộc Lộc, đừng trách anh trai làm như vậy cũng là vì lợi ích của em. Cứ như vậy tôi bị giam cầm trong căn phòng nhỏ tối tăm này.
Nằm trên giường, tôi đang mắng chửi hết lần này đến lần với hệ thống không đáng tin cậy của tôi, nhưng bất kể tôi mắng thế nào, hệ thống vẫn không phản hồi. Đến tối, anh trai bước vào với bữa tối ngon lành. Trên bàn ăn, tôi cẩn thận nói với anh trai rằng, anh trai, em muốn đi tắm. Trong phòng này không có phòng tắm. Em sắp bốc mùi rồi. Ánh mắt anh trai nhàn nhạt nhìn tôi. Giây tiếp theo, tôi cảm thấy cơ thể mình nhẹ đi. Cả người bị anh trai ôm lên. Lạc Lạc, đừng nghĩ đến việc chạy trốn. Tôi không thể không bĩu môi. Tôi không muốn chạy trốn. Tôi phải sống sót trên thế giới này 7 ngày. Anh trai này mặc dù hơi biến thái, có một ham muốn sở hữu gần như là bệnh lý đối với tôi, nhưng so với những nguy hiểm chưa biết bên ngoài, vẫn là ở lại với anh thì tương đối an toàn hơn. Ngay sau đó anh trai tôi bế tôi vào phòng tắm. Sau khi đứng vững, tôi đang chuẩn bị cởi quần áo, nhưng lại phát hiện anh trai không có ý định rời đi. Vì vậy, tôi không thể không nhắc nhở anh trai tôi. Em phải đi tắm đây. Anh ra ngoài trước được không? Ai nghĩ tên biến thái này lại đột nhiên nói, anh trai, đến giúp Lạc Lạc tắm. Câu nói này làm tôi ngây cả người. Kẻ biến thái, còn không biết xấu hổ nữa. Nhưng anh trai tôi thấy tôi rất lâu không trả lời, ngay lập tức nhíu lông mày. Sao? Lạc Lạc không muốn sao? Tôi muốn nói không, nhưng khi tôi nhìn thấy ánh mắt nóng bỏng của anh ấy, lời nói đến miệng lại nghẹn ngào trở về. Tỷ lệ cơ thể của anh ấy rất tốt, vai rộng eo hẹp, chân dài, thêm vào đó là làn da nhợt nhạt. Thật không biết hắn sau khi cởi trần sẽ có bao nhiêu hấp dẫn. Cuối cùng nam sắc đã chiến thắng lý trí của tôi, ngập ngừng nói, vậy cùng nhau tắm đi. Anh trai nghe tôi nói vậy, nở một nụ cười quyến rũ. Bàn tay có khớp xương rõ ràng muốn cởi quần áo của mình. Đang nhìn tôi chảy nước miếng, hận không thể không xông thẳng lên và đè anh ấy xuống. Nhưng chưa đợi tôi làm gì, đột nhiên một âm thanh cờ điện trong đầu tôi nổ tung. Hệ thống của bạn đã online. Ngay sau đó là một loạt tiếng ồn ào. Wow! Các người đang làm gì vậy? Hệ thống hét to không ngừng. Tôi đau đầu vì giọng nói của nó. Thằng khốn này, hắn không xuất hiện khi cần hắn, đột nhiên xuất hiện khi không nên xuất hiện. Tôi lập tức nắm tay quần áo của anh trai đang cởi quần áo, nhẹ nhàng nói, anh trai, chúng ta không thể. Hơi thở của anh trai hơi nặng nề. Lạc Lạc chẳng lẽ không thích anh trai sao? Mặc dù tôi bị anh trai, bị mẹ hoặc bởi tính khí nguy hiểm và quyến rũ, nhưng sự xuất hiện của hệ thống vẫn đánh thức lý trí của tôi. Anh ơi, em là em gái của anh. Chúng ta không nên làm thế. Nói rồi, tôi đã đẩy anh trai tôi ra, muốn chạy về phòng. Anh trai không đuổi theo. Rõ ràng là cần bình tĩnh trong phòng tắm, để giảm cơn nóng trong người. Sau khi trở về phòng, tôi tức giận vô cùng, gọi hệ thống lừa đảo đó. Trong ý thức, một tinh linh giống người từ từ xuất hiện. Hắn nhe răng to, cười hì hì. Ký chủ, vừa rồi tôi không cố ý làm phiền chuyện tốt của cô. Tôi không để ý đến câu nói này, chỉ là bình tĩnh hỏi, mấy ngày này anh chết ở đâu vậy? Hệ thống có chút chột dạ. Tôi là hệ thống mới, chưa có kỹ năng nghiệp vụ lắm. Không ngờ đưa cô đến thế giới này là một thế giới cao cấp. Vừa đến đây, tôi rơi vào tình trạng ngủ say, nhân tiện lén thăng cấp một bậc. Nghe được câu trả lời của hệ thống, lông mày tôi nhăn lại. Thế giới này thật sự có chút kỳ lạ. Vừa đến đây, tôi đã tham gia vào một trò chơi kỳ lạ. Chỉ có hoàn thành nhiệm vụ mới có thể sống sót rời đi. Nhưng nếu anh bây giờ đã quay trở lại, vậy thì tôi có thể thuận lợi hoàn thành trò chơi thành công rồi. Nghe tôi nói như vậy, hệ thống càng thêm tâm huyết. Cái đó, ký chủ, tôi đã nói với cô. Tôi là hệ thống công lược tình yêu. Cái gì? Nghe được lời của hệ thống, đồng tử của tôi đột nhiên co lại. Tôi đã ở thế giới cũ, là một linh hồn lang thang, không có ký ức. Tôi không biết làm thế nào để đầu thai, chỉ có thể ngày qua ngày sống không có mục đích. Đột nhiên một ngày, hệ thống xuất hiện trước mặt tôi. Hắn nói với tôi, chỉ cần ràng buộc với hắn, hoàn thành một số nhiệm vụ đơn giản, có thể cho tôi một cơ thể thật. Tôi đã sớm chán ngấy làm cô hồn rồi, đã đồng ý ràng buộc với hắn. Nhưng ngay khi tôi có được cơ thể mềm mại, khi chuẩn bị đi bắt người đàn ông chơi đùa, đột nhiên bị chuyển đến thế giới quỷ dị này. Nhưng bây giờ hệ thống nói cho tôi biết, hắn chỉ là một hệ thống công lược tình yêu, không có gì ngoài việc có thể giúp tôi công lược đàn ông. Tôi thực sự muốn ngay tại chỗ đá bay não yêu đương. Khi tôi chuẩn bị ra tay, hệ thống đột nhiên phát ra một tiếng gợi ý rõ ràng. Phát hiện mục tiêu công lược. Vui lòng nhanh chóng triển khai tấn công mục tiêu công lược. Wow! Mục tiêu công lược đã đạt 70%. Lúc này ra tay chắc chắn có thể tấn công thành công.
Tôi quay đầu nhìn về phía cửa. Lúc này anh trai đang đứng ngoài cửa. Vì vậy, đối tượng công lược của tôi lần này chính là tên biến thái này. Ký chủ cố lên. Hãy hoàn thành mấy chuyện các người muốn làm trong phòng tắm. Tắt đèn, cởi quần và lên trực tiếp. Tôi đã chửi thầm một câu cút đi trong lòng. Sau đó giả vờ ngáp một cái. Anh ơi, em buồn ngủ rồi. Muốn nghỉ ngơi sớm. Ánh mắt anh trai hơi nhấp nháy. Anh ấy cười với tôi. Vậy thì Lộc Lộc nghỉ ngơi đi. Nói xong đã rời khỏi phòng. Điều này khiến tôi hơi bất ngờ. Tối nay anh trai không ngủ với tôi sao? Anh trai chạm vào đầu tôi nói. Hôm nay anh trai phải đi làm ca tối. Ngày mai lại ngủ với Lộc Lộc. Về công việc bí ẩn của anh trai, tôi hơi tò mò. Nhưng tôi luôn cảm thấy tốt hơn là không nên hỏi. Vì vậy, tôi chủ động hôn lên khóe môi anh trai. Vậy anh trai phải chú ý an toàn vào ban đêm nhá. Khóe miệng của anh trai gợi lên một vòng cung. Rõ ràng tâm trạng rất tốt. Nhưng trước khi rời đi, anh ấy vẫn nhốt tôi lại. Sau khi anh trai rời đi, tôi nhìn vào dây xích trói ở mắt cá chân, nở một nụ cười. Sau đó nhẹ nhàng xoay, dây xích trực tiếp được mở ra trong tay tôi. Bây giờ tôi phải xác nhận một điều. Nhanh chóng đến thư viện, lấy đống giấy tờ nhận con nuôi đó, sau đó lại trở về phòng ngủ trước đây của mình. Lúc này, con gấu búp bê bị giẫm nát vẫn còn dán trên sàn nhà. Tôi nhìn những con búp bê khác ở góc tường. Mắt họ trong bóng tối phát ra ánh sáng đỏ kỳ lạ. Tôi tò mò đến số lượng của họ. Đúng như tôi đoán, tổng cộng 27. Thêm vào đó, cái trên sàn nhà chính xác là 28. Có tổng cộng 29 thỏa thuận nhận con nuôi. Vì vậy, anh trai thực sự của Nhiên đã chết. Tôi ngẫu nhiên nhặt một con búp bê, cắt đầu nó ra. Một cái đầu người lại hiện ra. Là một trong những đứa trẻ mồ côi được nhận nuôi. Tôi nhìn cái đầu. Sau đó hỏi, các em rốt cuộc là chết như thế nào? Nghe giọng tôi, đầu người mở to mắt. Đôi mắt đục ngầu của nó chuyển động một chút. Sau đó liền phát ra một tiếng kêu thảm thiết. Nhanh chạy đi, ra khỏi biệt thự này đi. Tôi cau mày. Cho dù đó là anh trai đã chết hay là cái đầu hiện tại, đều muốn tôi ra khỏi biệt thự. Nhưng anh trai biến thái nói tôi không thể rời khỏi biệt thự. Vậy rốt cuộc nên tin ai? Và cả căn biệt thự này nữa. Chắc chắn có một bí mật lớn hơn được giấu bên trong. Có thể là dưới tầng hầm không? Khi tôi suy nghĩ, phía sau lại đột nhiên vang lên âm thanh sột soạt. Điều này làm tôi thay đổi sắc mặt. Từ từ nhìn về phía sau. Chỉ thấy những con búp bê trên mặt đất. Tất cả đều đứng lên. Cơ thể đầy lông của họ vặn vẹo. Ánh mắt lộ ra ánh sáng đỏ kỳ lạ. Tôi không kịp nghĩ, nhanh chóng rời khỏi phòng chạy về phòng ngủ của mình. Nhưng những con búp bê đó lại đuổi theo. Rất nhanh, bên ngoài cửa vang lên tiếng đập cửa chói tai của họ. Mở cửa, mau mở ra. Lạc Lạc, chúng tôi là đến cứu cô. Chúng ta mau rời khỏi biệt thự. Nếu không người tiếp theo sẽ là cô. Sau khi nghe họ nói người tiếp theo chết là tôi lạnh lùng nhìn cánh cửa. Nếu tên anh trai có thể để tôi một mình trong phòng này, điều đó có nghĩa là những con búp bê này không thể vào được. Ngoài ra, ngay cả khi có thể vào được, đám nhóc quỷ này cũng không là gì đối với mình. Chỉ là bây giờ cơ thể tôi là phàm sinh máu thịt, không dùng được quỷ lực. Và tôi không muốn trở lại thành ma. Chỉ có thể tiếp tục như thế này. Nghĩ đến đây, tôi ngáp ngủ. Nằm trên giường, quấn chặt chăn và ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau vẫn chưa sáng, tôi nghe thấy một tiếng mở cửa nhẹ. Là anh trai bước vào. Trên người hắn tràn ngập một luồng máu không dễ phát hiện. Trên cổ tay áo còn có mấy giọt máu đỏ. Sau khi nhìn thấy anh trai, tôi đã hét lên, anh trai, anh đã trở lại. Nhưng đôi mắt của anh trai lại lóe lên một chút màu đỏ. Tầm nhìn nguy hiểm rơi vào mắt cá chân của tôi. Có vẻ như dây xích này không có tác dụng gì với Lộc Lộc. Lời này khiến tôi ngơ ngác. Chỉ qua những chi tiết nhỏ, anh ấy phát hiện ra tôi đã ra ngoài. Tôi rất nghi ngờ, bây giờ anh ta muốn đánh gãy chân tôi. Vì vậy, tôi vội vàng giả vờ như sợ hãi. Sau đó ôm eo anh trai. Anh ơi, em nhớ anh quá. Có một nhóm đồ vật vào buổi tối. Nhưng thứ đáng sợ đó cứ đập cửa phòng em. Em sợ ở nhà một mình. Anh trai mặc dù có chút biến thái, nhưng rất dễ dỗ. Nghe tôi nói vậy, sự đáng sợ trên người anh trai quả nhiên đã biến mất. Anh ấy vỗ nhẹ vào lưng tôi. Lạc Lạc, đừng sợ, anh trai đã về rồi. Trong khoảng cách anh ấy an ủi tôi, góc nhìn của tôi nghiêng về phía cửa phòng. Sau một đêm tàn phá hôm qua, lúc này cửa đã bị bao phủ bởi những vết chảy xước. Lại một ngày bình an nữa. Lạc Lạc, sắp đến sinh nhật 18 tuổi của em rồi. Em có món quà nào em muốn không? Nghe anh trai hỏi như vậy, tôi chợt nhớ đến phần cuối của nhiệm vụ trò chơi. Vừa vặn là sinh nhật của tôi.
cũng là sinh nhật của anh trai. Tôi không vội trả lời. Thay vào đó, tôi hỏi anh trai một món quà gì. Ánh mắt anh trai hơi nhấp nháy, khóe miệng cũng gợi lên một nụ cười. Thứ anh muốn? Tất nhiên là em rồi. Câu nói này làm cho mặt tôi đỏ lên. Trong khi đó, hệ thống trong đầu tôi cũng kêu lên tiếng kêu phấn khích. Ký chủ mau đồng ý với anh ấy đi. Đây là cơ hội hoàn hảo để đẩy hắn xuống đáy vực. Thấy tôi rất lâu không trả lời, mắt anh trai tối sầm lại. Lạc Lạc là không muốn sao? Không đâu, em đồng ý. Tôi thì thầm trả lời. Sau khi nhiệm vụ kết thúc, tôi sẽ không bao giờ gặp lại anh ấy nữa. Đây là một cơ hội tốt để ăn anh ấy sạch sẽ và không phải chịu trách nhiệm. Nghe tôi nói vậy, tâm trạng của anh trai bỗng nhiên vui lên. Anh ấy nhẹ nhàng hôn má tôi. Một khuôn mặt sủng ái. Nếu Lạc Lạc đã đồng ý với anh trai, vậy thì không thể hối hận nữa. Lúc này, trong đầu tôi lại có tiếng đinh. Độ hảo cảm thêm 10. Hiện tại, mức độ hảo cảm đã lên tới 80%. Ký chủ đã gần hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng không biết có phải là ảo giác của tôi không? Cùng với sự gia tăng của hảo cảm, cách anh trai tôi nhìn tôi, nó trở nên nguy hiểm hơn. Rất nhanh, anh trai lại chuẩn bị một bữa sáng thịnh soạn. Ngay khi tôi chuẩn bị ngồi xuống ghế, anh trai tôi nắm lấy cổ tay tôi, ôm tôi vào lòng. Anh trai giúp Lạc Lạc ăn sáng. Giọng nói của hắn trầm thấp và mê hoặc, làm cơ thể tôi căng thẳng ngay lập tức. Nhịp tim cũng hơi nhanh lên. Phải thừa nhận, người đàn ông này rất quyến rũ. Sau bữa sáng, tôi quan tâm hỏi anh trai tôi, cả đêm không ngủ. Buổi sáng anh không cần ngủ bù sao ạ? Nghe tôi hỏi, anh trai tà dị cười, như thế nào? Lạc Lạc là muốn ngủ với anh trai. Tôi xấu hổ, đỏ mặt, hơi cúi đầu. Được ạ, em ngủ với anh trai. Lời nói vừa nói ra, tôi được anh trai tôi bế lên. Cứ như vậy, chúng tôi đến phòng của anh trai trên tầng 2. Tay anh trai ôm tôi lạnh thấu xương. Nhưng thân thể của tôi lại từ từ trở nên khô nóng lên. Một nam một nữ cùng một phòng, muốn không xảy ra chuyện gì cũng khó. Đột nhiên anh trai đè tôi xuống, cúi đầu hôn nhẹ nhàng lên trán tôi. Nó làm cho hơi thở của tôi nặng nề. Tuy nhiên, khi tôi mong anh trai tôi tiến thêm một bước nữa, hắn dừng mọi hành động. Chờ đến ngày sinh nhật của Lạc Lạc, điều này khiến tôi có cảm giác bị dội một chậu nước lạnh. Người đàn ông đáng ghét này rõ ràng có phản ứng nhưng đột nhiên lại kiềm chế. Lạc Lạc ngoan, ngủ đi, anh trai ôm tôi. Rất nhanh đã nhắm mắt lại. Tôi vừa mới thức dậy, thực ra không buồn ngủ chút nào, nhưng nghe tiếng hít thở nhẹ của anh trai, tôi cũng dần buồn ngủ. Tôi ngáp một cái, chui vào trong lòng anh trai và ngủ thiếp đi. Khi tỉnh lại, trên giường chỉ còn lại một mình tôi. Lúc này, có tiếng đập cộc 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 trong bếp dưới lầu. Tôi tò mò vào bếp, nhưng một cảnh trước mắt lại khiến đồng tử của tôi đột nhiên mở to. Chỉ thấy bên cạnh anh trai, hơn 20 xác búp bê. Trong tay hắn cầm một con dao nhuộm máu. Thấy tôi vào bếp, anh trai tôi mỉm cười nhẹ nhàng với tôi. Lạc Lạc, buổi sáng nói có thứ gì đó khủng khiếp làm phiền em ngủ. Anh trai bây giờ đã giải quyết hết những thứ này rồi. Vì vậy, không có gì làm phiền Lạc Lạc vào ban đêm nữa. Những con búp bê kêu cứu tôi, nhưng tôi không muốn nói chuyện với chúng. Những thứ này đầy những lời nói dối. Chặt rồi thì cứ bị thế đi. Sau khi xử lý xong búp bê, anh trai không đi làm mà là ở cùng tôi trong biệt thự. Một đêm an toàn. Cứ như vậy mấy ngày liên tiếp đều bình an vô sự. Trong nháy mắt đã đến ngày cuối cùng của nhiệm vụ. Chỉ cần qua 12 giờ tối nay, tôi có thể hoàn thành nhiệm vụ và trở lại thực tế. Trong mấy ngày nay, ngoài việc ăn và ngủ, cũng là ôm hôn anh trai. Mức độ hảo cảm cũng tăng lên 95%. Không biết tại sao, trong lòng tôi luôn có một cảm giác bất an. Hôm nay là sinh nhật của tôi. Sinh nhật của mỗi đứa trẻ mồ côi được nhận nuôi là ngày 28 tháng 11. Vậy chuyện gì sẽ xảy ra hôm nay? Anh trai chuẩn bị cho tôi một chiếc bánh sinh nhật xinh đẹp, rồi chúc tôi sinh nhật vui vẻ. Và tôi cũng chúc mừng một câu sinh nhật cho anh trai tôi. Nhưng ngay khi tôi sắp ước nguyện và thổi tắt ngọn nến, tầng hầm lại đột nhiên truyền đến tiếng lộn xộn dữ dội. Lạc Lạc mau chạy. Người đàn ông trong ảnh hoàn toàn không phải là anh trai của con, là một con quái vật. Hắn muốn ăn con. Giọng nói của cha mẹ nuôi trong tầng hầm tràn đầy tuyệt vọng. Anh trai thật sự muốn ăn thịt tôi sao? Tôi nghiêng đầu nhìn về phía anh trai. Phải, anh muốn ăn Lạc Lạc. Lạc Lạc có sợ không? Không sợ, dù sao em cũng muốn ăn thịt anh trai. Chỉ là cái ăn này của tôi là ăn một cách khác. Cha mẹ trong tầng hầm nghe thấy chúng tôi nói chuyện, ngay lập tức trở nên im lặng. Nhưng giây tiếp theo, cửa tầng hầm lại vang lên. Lạc Lạc, con đừng bị hắn mê hoặc. Hắn là ác quỷ.
Giỏi nhất là mê hoặc. Chỉ cần con ra khỏi biệt thự, con sẽ được an toàn. Ra khỏi đây đi. Tôi nhìn qua cánh cửa tầng hầm. Các người đã cố hết sức để đưa tôi ra khỏi biệt thự. Tôi sợ nguy hiểm thực sự. Là bên ngoài biệt thự phải không? Nhưng điều gì đang chờ đợi tôi ở bên ngoài? Tuy nhiên khi tôi vừa nói xong, ngoài biệt thự lại có một tiếng động lớn. Toàn bộ biệt thự rung chuyển. Và giây tiếp theo, một khuôn mặt ma quái khổng lồ dán chặt vào cửa sổ. Đôi mắt đỏ thẫm của hắn xuyên qua cửa sổ kính, nhìn chằm chằm vào tôi. Anh trai tôi là một người đàn ông hoang tưởng và bệnh hoạn. Mỗi đêm chỉ có ông tôi mới có thể ngủ được. Ngày nào cũng nhốt tôi trong phòng, còn không cho tôi ra ngoài. Lúc đầu, tôi cứ tưởng anh ấy chỉ là một kẻ chiếm hữu bệnh hoạn. Mỗi sáng thức dậy, trên cổ đều sẽ xuất hiện một số vết đỏ tím không thể giải thích được. Sau này tôi mới phát hiện ra, tình yêu hoang tưởng của anh trai tôi dành cho tôi đã vượt qua người thân rồi. Và dưới sự ưu tiên này, còn ẩn giấu một bí mật không ai biết. Vào ngày sinh nhật của tôi, cuối cùng tôi cũng biết được bí mật của cả biệt thự. Cái gọi là cha mẹ nuôi và những đứa trẻ mồ côi đã chết. Tất cả chỉ để lừa tôi ra khỏi biệt thự. Và anh trai biến thái vì để bảo vệ tôi. Khi tôi đem những gì trong lòng, sau khi nói với cha mẹ nuôi qua cửa, một khuôn mặt ma quái khổng lồ đột nhiên xuất hiện trên cửa sổ biệt thự. Điều này làm cho vẻ mặt của anh trai đột nhiên trở nên lạnh lùng. Thứ không có mắt dám quấy rầy ta cùng Lạc Lạc ăn mừng sinh nhật. Lạc Lạc, bất kể chuyện gì xảy ra, đừng rời khỏi biệt thự. Trong tay anh trai không biết khi nào xuất hiện một con dao nhọn sáng bóng. Mà lúc này con ma kia cũng phát ra tiếng gầm gừ chói tai. Có vẻ như anh trai tôi đã đặt kết giới trong biệt thự này. Quái vật bên ngoài không thể vào được. Tôi di chuyển và trốn sau lưng anh trai tôi. Anh trai, nó cứ nhìn chằm chằm vào em. Ánh mắt anh trai lóe lên, sau đó cười nói. Vậy thì anh trai sẽ đi móc mắt nó xuống. Lời nói vừa nói ra, cánh cửa biệt thự tự động mở ra. Mắt của bóng ma xuất hiện ngoài cửa. Anh trai với nụ cười xấu xa trên khuôn mặt đi từng bước về phía cửa chính. Mà gương mặt quỷ kia, ánh mắt nó hơi động đậy. Nghe giọng nói của nó dường như không muốn đối địch với anh trai. Nhưng anh trai lại nghiêng đầu. Âm thanh chậm rãi vang lên. Lạc Lạc là của ta. Kẻ muốn đem Lạc Lạc cướp đi đều đáng chết. Với một tiếng bụp, cửa biệt thự đóng lại. Anh trai và mặt quỷ bị nhốt ngoài cửa. Nhưng cuộc khủng hoảng lúc này vẫn chưa tan biến. Tầng hầm vừa mới im lặng không lâu, đột nhiên có tiếng động lạ. Cửa tầng hầm từ từ mở ra. Chỉ thấy cha mẹ nuôi không còn hình người nữa. Từ bên trong chậm rãi đi ra. Lạc Lạc, tại sao con không nghe lời của bố mẹ? Trẻ em không ngoan sẽ bị trừng phạt. Nhìn thấy dáng vẻ ghê tởm của họ, mặc dù tôi cũng hơi ngạc nhiên, nhưng sắc mặt vẫn như thường. Lạc Lạc, đều trách con. Nếu không phải con, chúng ta cũng sẽ không trở thành như thế này. Mày đáng chết. Đột nhiên, một bàn tay ma khổng lồ từ trong cơ thể mẹ nuôi lòi ra, quấn chặt lấy tôi. Ha ha ha. Bắt được mày rồi. Dùng mạng của mày sẽ lập tức có thể trả lại cơ thể của chúng tao. Mà lúc này sắc mặt tôi vẫn như thường, không hề phản kháng. Để thực sự hiểu được bí mật của biệt thự, tôi em rằng tất cả các câu trả lời đều nằm trong tầng hầm đó. Cứ như vậy tôi để mặc cho quỷ thủ từng chút một kéo tôi xuống tầng hầm. Tuy nhiên, khi tôi thực sự nhìn thấy sự thật của tầng hầm, đồng tử của tôi không khỏi đột nhiên co lại. Chỉ thấy trong tầng hầm nhỏ tối đen có một tế đài hình vuông. Trên đài tế lễ là một bức tượng đá màu đen cao hơn 2 mét. Đầu thú thân người của nó, trên người phát ra tà khí bao phủ trời đất. Và trên bức tượng đá này đầy vẻ thăng trầm, như thể đang sống. Ác thần đại nhân, tế phẩm của ngài chúng tôi đã mang đến rồi. Chúng tôi sẽ hiến tế cho ngài ngay lập tức. Giọng nói của cha mẹ nuôi vô cùng kích động. Tôi liếc nhìn họ. Vì vậy, những đứa trẻ mồ côi mà họ đã nhận nuôi, tất cả đều là vật hiến tế của tượng đá này sao? Có lẽ chắc chắn rằng tôi sắp chết. Cha mẹ nuôi cười rất đắc ý. Tất nhiên, những thứ vô dụng đó có thể trở thành vật tế của tà thần đại nhân. Đó là vinh dự của chúng. Vậy tại sao ngày sinh nhật của mỗi lễ vật tất cả đều là ngày 28 tháng 11? Bởi vì ngày này là ngày sinh của ác thần đại nhân. Ngày 28 hàng tháng, chúng tao tất cả đều phải hiến tế cho tà thần đại nhân. Mà mày là người mà tà thần đại nhân hài lòng nhất. Miễn là vào sinh nhật 18 tuổi của mày, hiến tế cho tà thần đại nhân, chúng ta sẽ có được sự giàu có và cuộc sống vô tận.
Con gái ngoan, vì hạnh phúc của bố mẹ. Mày đi chết đi. Nói rồi, bàn tay ma đen siết chặt cổ tôi. Chỉ cần dùng lực một tí thôi, có thể dễ dàng bẻ cổ tôi. Tuy nhiên, khóe miệng tôi lại lộ ra một câu cười lười biếng. Thật đáng tiếc. Tôi nghĩ tôi trẻ trung và xinh đẹp. Để đổi lấy mạng sống của hai lão già các người, thật sự là quá thua lỗ. Nói xong tôi giơ tay nhẹ nhàng kéo. Bàn tay ma trên cổ tôi trực tiếp đứt gãy tan biến. Mày, sao mày làm được vậy? Khuôn mặt của cha mẹ nuôi bị sốc. Trong mắt họ, tôi chỉ là một người bình thường. Làm sao có thể dễ dàng kéo đến bàn tay ma quỷ ngưng tụ tà khí. Và đối mặt với sự sợ hãi của hai lão già này, tôi nở một nụ cười trên khuôn mặt của tôi. Bố mẹ, mấy người có muốn thử xem tôi vừa cảm thấy thế nào không? Các người yên tâm, tôi ra tay nhanh lắm. Để các người còn chưa kịp cảm thấy đau thì đã chết quát rồi. Cơ thể cha mẹ nuôi run rẩy, nhìn vào mắt tôi, như thể là nhìn thấy tà thần bị cúng. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị bẻ cổ họ, một bàn tay ma đen thô ráp đột nhiên xuyên qua cơ thể tôi từ phía sau. Tử thần, là tà thần đại nhân hiển linh rồi. Trên mặt cha mẹ nuôi lộ ra vẻ cuồng nhiệt. Tôi cúi đầu nhìn ngực mình bị xuyên qua. Máu đang từ từ chảy ra từ vết thương. Ký chủ, cô đừng lo lắng, cơ thể này vốn là một vật chứa. Tôi có thể sửa nó bất cứ lúc nào. Lúc này, tượng đá màu đen với nhãn cầu đang phát ra ánh sáng kỳ lạ. Và linh hồn tôi cũng bị một chút một kéo ra khỏi thân thể này. Mặc dù nó là một vật chứa, nhưng cảm giác bị tổn thương này thực sự rất đau. Cuối cùng, linh hồn tôi bị lôi ra khỏi cơ thể, thân thể kia chậm rãi ngã xuống. Nhưng tôi đã thoát khỏi xác thịt. Không chỉ không còn cảm giác đau đớn, ngược lại chỉ cảm thấy thân thể thoải mái. Làm quen với trạng thái cô hồn, hay là bây giờ trạng thái này thoải mái hơn? Được rồi, cũng là lúc giải quyết hết tất cả rồi. Đôi mắt tôi khẽ nheo lại, âm thanh trống rỗng. Tượng đá vốn muốn nuốt chửng tôi là phát ra một tiếng tang thương. Bàn tay ma nắm trên linh hồn tôi biến mất ngay lập tức, mà tượng đá cũng lập tức biến thành một mảnh vụn. Thấy tôi hung ác như vậy, hệ thống lập tức nịnh nọt ngay. Ký chủ thật lợi hại, tà vật khủng khiếp như vậy đều bị cô giết ngay lập tức. Tôi liếc nhìn nó. Tượng đá này chỉ là hình thể của nó, bên trong chỉ có một chút tà lực. Cái ác thực sự vẫn còn ở bên ngoài biệt thự. Cũng không biết anh trai biến thái có thắng không. Lời nói vừa nói ra, một bóng đen xuất hiện ở lối vào tầng hầm. Anh trai nắm con dao sắc nhọn đầy máu, trong tay còn có hai nhãn cầu đẫm máu. Tiến vào. Sau khi thấy xác tôi nằm trên mặt đất, mặt anh trai tôi âm trầm ngay lập tức. Anh trai, tôi trong trạng thái linh hồn, chạy tới ôm lấy anh trai. Lạc lạc, tay anh trai đang run rẩy. Bàn tay đẫm máu chạm vào mặt tôi. Xin lỗi vì anh trai đã không bảo vệ tốt em. Không đâu, anh trai đã làm rất tốt rồi. Là Lạc Lạc bạc mệnh. Chỉ tiếc, điều ước sinh nhật của Lạc Lạc sẽ không bao giờ thành sự thật. Điều ước sinh nhật của Lạc Lạc là gì? Anh trai không thể chờ đợi, hỏi. Tôi đến gần bên tai anh trai, khuấy miệng khẽ nhếch. Điều ước sinh nhật của em là được ở bên anh trai. Sau khi nghe được nguyện vọng của tôi, thân thể anh trai lùi lại một bước, khuôn mặt đẹp trai dính máu lộ ra vẻ yếu dị. Lạc Lạc, nguyện vọng của em, anh trai sẽ thực hiện cho em. Cho dù em sống hay chết, anh trai em sẽ không bao giờ để em rời bỏ anh. Lời nói vừa nói ra, trên anh trai phát ra một luồng khí độc ác quái dị. Anh ấy niệm một câu thần chú kỳ lạ trong miệng. Và cha mẹ nuôi còn chưa chết, đột nhiên phát ra một tiếng hét thảm thiết. Cùng với cơ thể của họ từ từ biến thành xác khô. Những vết thương trên da thịt tôi đã lành hết rồi. Anh trai đây là đang hiến tế cha mẹ nuôi. Đột nhiên một sức hút mạnh mẽ từ thân thể truyền đến, kéo tôi trở lại cơ thể. Một lát sau tôi từ từ mở mắt ra, nhìn thấy người đàn ông đẹp trai và tà dị trước mặt, nhẹ nhàng đổi giọng anh trai. Lúc này hệ thống đang thúc giục trong đầu tôi. Ký chủ đừng lề mề nữa. Một chút thời gian cuối cùng nhanh chóng làm xong việc. Đến lúc đó nhiệm vụ tăng thiện cảm chúng ta còn phải nhanh chóng chạy thoát thân. Tôi cũng biết thời gian không còn nhiều, nhưng bây giờ tôi và anh trai tôi dính đầy máu. Anh ơi, em đi tắm trước được không? Anh trai tôi ôm tôi lên, cúi cằm vào đầu tôi. Được. Anh trai với Lạc Lạc cùng nhau tắm rửa. Nhớ lại lần trước trong phòng tắm, chúng tôi gần như lao vào nhau. Má tôi nóng lên. Ngược lại là lúc này, trong đầu tôi đột nhiên vang lên tiếng đinh. Trò chơi đã kết thúc. Chúc mừng người chơi đã hoàn thành tốt nhiệm vụ. Điều này khiến tôi ngơ ngác. Sau đó một ánh sáng trắng đột nhiên xuất hiện trước mắt tôi. Tất cả hình ảnh đều biến mất.
Và trong khoảnh khắc cuối cùng, tôi nhìn thấy khuôn mặt âm trầm của anh trai tôi đen như mực. Gần như có thể hoàn thành nhiệm vụ công lược rồi. Hảo cảm của anh trai chuyển từ 99 xuống 59. Điều này làm cho hệ thống tức giận, phải chửi thề. Mẹ nhà anh! Nếu không phải nó là một hệ thống cấp thấp, hắn lập tức muốn giết chết tên ngốc trong trò chơi đó ngay bây giờ. Đi kèm với ánh sáng trắng sau khi nhấp nháy, tôi xuất hiện trong một căn phòng tràn ngập mùi khử trùng. Là một phòng bệnh. Bên cạnh tôi có một cô gái mặc áo bệnh nhân ngồi ở giường bên cạnh. Bộ dáng của cô ta khá đẹp, nhưng trong ánh mắt lại lộ ra sợ hãi và bất an. Và lúc này, trong đầu tôi vang lên tiếng thông báo hệ thống. Chào mừng người chơi tiến vào thế giới trò chơi kinh dị. Tên phó bản lần này: Bệnh viện tâm thần kỳ lạ. Cứ như thế, trò chơi mới bắt đầu. Tôi cứ tưởng tôi không có chuyện gì xảy ra với anh trai biến thái, sẽ là tiếc nuối cả đời của tôi và anh ấy. Nhưng tôi sẽ không bao giờ nghĩ đến, trong tương lai gần, anh trai để tìm tôi. Thế mà phá vỡ giới hạn của hệ thống, xuyên qua bức tường không gian đến bên cạnh tôi. Anh trai của tôi là một kẻ hoang tưởng và biến thái. Đối với tôi có tính chiếm hữu gần như điên cuồng. Không chỉ mỗi ngày bắt buộc phải gần gũi với tôi, thậm chí hiến tế cha mẹ nuôi để tôi có thể sống lại. Nhưng ngay khi chúng tôi sắp phá vỡ bước cuối cùng trong mối quan hệ anh chị em, tôi đột nhiên bị đưa vào một phó bản kỳ lạ. Trong đó, tôi tưởng anh trai tôi và tôi sẽ rời xa nhau. Nhưng không ngờ anh trai lại vì muốn chiếm hữu tôi, đã vượt qua giới hạn của hệ thống, liều mạng cũng phải đến bên cạnh tôi. Chào mừng người chơi đến với bệnh viện tâm thần quỷ dị. Nhiệm vụ của bạn là thoát khỏi nhà thương điên. Bối cảnh trò chơi: bạn là một bệnh nhân tâm thần với ảo tưởng, được đưa đến bệnh viện tâm thần để điều trị. Nhưng trong bệnh viện, bạn thường thấy những thứ kỳ lạ. Khi bạn nói với bác sĩ về chuyện này, anh ta lại nói tình trạng của bạn tệ hơn rồi. Trong phó bản có rất nhiều nguy hiểm chưa biết. Mời người chơi nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ, trốn thoát khỏi đây. Chúc may mắn. Âm thanh của hệ thống vừa vang lên xong, cô gái ngồi đối diện với tôi đã lên tiếng đầy sợ hãi. Cô cũng là người chơi sao? Mắt cô ta hơi đỏ, dường như đang sợ cái gì đó. Tôi gật đầu, thoải mái thừa nhận danh tính người chơi của tôi. Thấy tôi rất bình tĩnh, lòng can đảm của cô gái cũng lớn hơn một chút. Cô ta nói với tôi tên cô ta là Chu Mộ Tuyết. Đây là lần thứ 2 cô ta vào phó bản. Vai trò của cô ta là một bệnh nhân tâm thần với chứng hoang tưởng bị ngược đãi. Không biết có phải là do liên quan đến nhân vật, hoặc là bản thân cô ta rất nhát gan. Nhìn vào mắt tôi, luôn lộ ra một chút sợ hãi. Khi chúng tôi giới thiệu bản thân với nhau, cửa phòng bệnh đột nhiên mở ra. Chỉ thấy một nữ y tá cầm khay đi vào. Lúc Chu Mộ Tuyết nhìn vào mặt nữ y tá, đồng tử của cô ta đột nhiên co lại, toàn thân run rẩy. Số 74, số 75, các cô nên uống thuốc rồi. Giọng nữ y tá khàn khàn, trên mặt còn đầy những vết sẹo, trông rất đáng sợ. Cô ta trước tiên là tới bên cạnh Chu Mộ Tuyết, dùng mệnh lệnh nói với cô ta: số 75, uống thuốc đi. Chu Mộ Tuyết không dám phản kháng, nhẹ nhàng bỏ thuốc vào miệng và nuốt. Viên thuốc đó có vẻ đắng. Toàn bộ ngũ quan của cô ta sắp bị nhăn thành một khối. Sau đó cô y tá lại đến bên cạnh tôi, vẫn là giọng điệu mệnh lệnh đó. Khi vào phó bản còn chưa có nhiều manh mối, tôi cũng không làm thêm động tác thừa nào, trực tiếp ngoan ngoãn uống thuốc. Thấy hai chúng tôi ngoan ngoãn uống thuốc, nữ y tá lại tỏ ra hài lòng. Số 75, cô cảm thấy sức khỏe có tốt hơn không? Chu Mộc Tuyết sợ đến mức sắp khóc. Cô ta đột nhiên mắt đầy sợ hãi nói: Y tá, tôi cần đổi phòng. Cô ta muốn giết tôi. Ngón tay của cô ta chỉ về hướng tôi, thân thể không ngừng run rẩy. Tuy nhiên, nữ y tá không hề để ý Chu Mộc Tuyết, thay vào đó là nở một nụ cười hài lòng. Sau đó nữ y tá lại nhìn về phía tôi. Số 74, cô cảm thấy thế nào? Tôi giả vờ trong trạng thái ngơ nghếch, không trả lời câu hỏi của cô ta. Số 74, tôi đang nói chuyện với cô đấy, cô bị điếc à? Giọng của cô ta đột nhiên trở nên chói tai, vết thương trên mặt cũng rung lên. Mắt tôi hơi run rẩy, lúc này mới nhìn về phía nữ y tá. Tôi không phải là số 74 gì cả. Tôi là một con bướm quý hiếm đến từ Nam Mỹ, tên là ốc từ nội điệp. Cô y tá nghe tôi nói như vậy, trên mặt lập tức lộ ra một tia hài lòng. Hai người nghỉ ngơi đi. Nói xong liền cầm khay rời khỏi phòng bệnh. Đúng như tôi đoán, người chơi sẽ thiết lập theo vai trò của mình, càng ngày càng bất thường. Thuốc mà y tá mang tới, nó cũng sẽ làm trầm trọng thêm bệnh tật của chúng tôi. Có vẻ trước tiên phải làm quen với môi trường của toàn bộ bệnh viện, chuẩn bị một kế hoạch trốn thoát. Tôi bước ra khỏi phòng và đi vào hành lang.
Cả hành lang trông tối tăm. Liên tục có thể nhìn thấy một vài bệnh nhân đang trong trạng thái xuất thần. Họ mặc áo bệnh viện bẩn thỉu, khuôn mặt tê liệt, cơ thể tàn tật, cứ như là xác chết biết đi. Chẳng lẽ nhân viên y tế của bệnh viện tâm thần có thể ngược đãi bệnh nhân sao? Đi không xa lắm, tôi chợt chú ý ở bức tường, trên đó treo một khung kính. Và nội dung bên trong là quy tắc của bệnh viện tâm thần. Quy tắc của bệnh viện tâm thần Tây Thành. Quy tắc 1, bệnh nhân không được chữa khỏi, không thể lẻn ra khỏi bệnh viện tâm thần. Quy tắc 2, sau 12 giờ tối, bệnh nhân không được rời khỏi phòng. Quy tắc 3, đừng bao giờ mở cửa khi nghe thấy tiếng gõ cửa vào ban đêm. Quy tắc 4, trong bệnh viện tâm thần không có nữ y tá đi giày cao gót màu đỏ. Quy tắc 5, bệnh viện tâm thần không có tầng 4. Quy tắc 6, không tiếp xúc với bệnh nhân tâm thần số 1. Mỗi điều này đều chứa thông tin quan trọng. Xem ra muốn ra khỏi đây, trước tiên phải chứng minh mình không có bệnh. Làm thế nào để chứng minh mình không bị bệnh? Khi tôi suy nghĩ, cuối dãy hành lang đột nhiên phát ra tiếng bạo loạn. Chỉ thấy có một bệnh nhân, trong tay có một con dao nhựa, điên cuồng hét lên rằng tôi không sống nữa. Công ty tôi phá sản, vợ bỏ trốn theo người khác, con trai là của cha tôi không có quan hệ huyết thống với cha tôi không còn gì cả. Tôi không muốn sống nữa. Ban đầu tôi định đến xem náo nhiệt. Không ngờ, hệ thống vẫn không có động tĩnh đột nhiên xuất hiện. Ký chủ, bệnh nhân này cũng là người chơi. Tôi nhăn mày khi nghe thấy lời hệ thống nói. Nhanh như vậy đã có người chơi hoàn toàn bị đồng hóa. Người chơi này tên là Trương Triều Dương. Nhân vật của anh ta trong trò chơi này là một bệnh nhân tâm thần phân liệt muốn tự tử. Bệnh tâm thần này rất đặc biệt. Bất cứ khi nào có một chút thay đổi cảm xúc sẽ trở thành nguyên nhân khiến họ tự tử. Thì ra là vậy. Nếu cùng là người chơi, vậy thì giúp anh ta một tay đi. Nói rồi tôi tiến thêm một bước. Ánh mắt chân thành thuyết phục. Bệnh nhân này, anh vốn không phải là không có gì. Không phải anh còn mắc bệnh sao? Nghe được lời tôi nói, Trương Triều Dương đột nhiên sững sờ. Rõ ràng là cảm thấy những gì tôi nói rất có lý. Cô nói có vẻ rất đúng. Ngay khi anh ta vừa dỡ bỏ sự phòng bị, hai nhân viên y tế đột nhiên giữ lấy anh ta. Cô y tá với khuôn mặt kinh khủng lấy ống tiêm rất to, trực tiếp đâm vào cổ anh ta. Tình trạng số 76 đột nhiên xấu đi. Để đảm bảo an toàn cho các bệnh nhân khác, đưa anh ta lên tầng 4 để điều trị. Nghe thấy lời y tá nói, mắt tôi hơi run. Tôi nhớ rõ quy tắc thứ 5 của quy tắc bệnh viện tâm thần. Bệnh viện không có tầng thứ 4. Khi tôi suy nghĩ, một bệnh nhân tâm thần đột nhiên đến bên cạnh tôi. Anh ta nói với tôi bằng một giọng rất thấp. Cô cũng là người chơi của phó bản này phải không? Tôi lặng lẽ gật đầu. Thấy tôi thừa nhận danh tính, bệnh nhân đó rất phấn khích. Ha ha, tuyệt vời. Cuối cùng cũng tìm được người giống mình. Vừa rồi, tôi đã phát hiện ra một bí mật rất quan trọng ở đây. Bí mật gì? Tôi rất hứng thú hỏi anh ta. Người chơi được gọi là Triệu Đức Trụ này hào hứng nói. Tôi phát hiện ra thân phận thật của tôi là một con giòi. Nếu tôi có thể ăn hết 5 tấn phân, thì có thể thông qua thành công phó bản này. Vì vậy, sau khi cô giải quyết xong thì thông báo cho tôi nhé, mụ nội nó. Hai tên ngốc này đều không thể tin tưởng được. Sau khi lang thang thêm một lúc nữa, tôi đối với toàn bộ bệnh viện tâm thần này cũng hiểu kha khá rồi. Ở đây có 7 tầng. Là tầng được chia theo mức độ bệnh tật. Và tầng thứ 4 kỳ lạ đó, không ai biết có cái quái gì ở đó. Nghe nói chỉ cần bệnh nhân đi đến tầng thứ 4, không bao giờ quay lại nữa. Miệng tôi gợi lên một nụ cười. Thật sự muốn thử. Nếu xáo phạm tất cả các quy tắc đó một lần nữa, chuyện gì sẽ xảy ra? Khi trời tối hoàn toàn, tôi quay lại phòng bệnh, và cô y tá kỳ lạ đó lại cầm khay đi vào. Chu Mộc Tuyết sau khi uống xong thuốc đã rơi vào giấc ngủ sâu. Cơ thể tôi không có gì khác thường. Cứ nhìn chằm chằm cô y tá rời khỏi phòng. Nhưng ngay khi cô ta sắp bước ra khỏi cửa, tôi thấy rõ ràng nữ y tá đi giày cao gót màu trắng lập tức biến thành màu đỏ. Âm thanh của giày cao gót bên ngoài cửa phòng lúc gần lúc xa. Nhưng không lâu, một tiếng bước chân khác lại lúc gần lúc xa tiến đến, cuối cùng dừng lại ở phòng bệnh của tôi. Tôi nghe thấy tiếng tay nắm cửa xoay, vội nhắm mắt lại giả vờ ngủ say. Một bóng đen từ từ đi về phía tôi. Tôi có thể cảm nhận được một cỗ lực lượng lạnh thấu xương bao quanh tôi. Trong khi đó, tôi còn ngửi thấy một mùi máu rất quen thuộc. Đột nhiên, một cảm giác lạnh chạm vào má tôi, từ từ trượt xuống, cuối cùng dừng lại ở chỗ cổ của tôi. Nó khiến tôi mở mắt. Nhưng khi tôi nhìn thấy người trước mặt mình, đồng tử của tôi hơi run. Trong phòng bệnh tối tăm, chỉ thấy anh trai tôi, khuôn mặt âm trầm, mắt đỏ chói, và trong tay anh ấy đang cầm một con dao sắc nhọn.
đặt vào cổ họng tôi.